mong quy hồi, đôi cánh tay Ngài mở toan đón hoài, hằng chờ ta quay gót thôi. Vui thay hôm ấy Chúa vẫn yêu ta, khi ta vui đến đứng bên gần Ngài, đến coi muôn đời cao sang chốn nhà, cùng đều chân mưa tới Ngài. Xin Chúa Thánh Linh Ngài cùng vào lòng chúng con và dẫn dắt chúng cho con buổi sáng hôm nay khi chúng con học lời của Ngài. Con cầu nguyện trong danh Thánh Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen. And so I'm going to continue. It was a 6 hour. So in verse 6 it says, he was there, he went to Jacob's well. As he passed by Samaria, it was a 6 hour. Tôi xin đọc câu số 6. Tại đó có cây giếng Gia Cốp, nhân đi đàn mỏi mệt, Đức Chúa Giêsu ngồi gần bên giếng. Bấy giờ độ chừng giờ thứ 6. So in the 6 hour in back then, who know what time would that be? Cái giờ thứ 6 này lúc thời xưa nghĩa là mấy giờ? Lúc bấy giờ hiện tại của mình bây giờ. Anyone guess? What time should that be? Two. Yeah, noon. So in the past, they don't have watch, they don't have clock, okay? They just have, most of the time they wake up at 6 o'clock and they count that as the first hour. And then second hour, third hour, they get to noon. Và chúng ta thấy là khi họ thức dậy là họ đếm giờ đầu tiên của họ, rồi tới khoảng giữa trưa là giờ thứ 6. And so it's noon time. And verse 7 says, a woman from Samaria came to draw water. Và chúng ta thấy là tiếp theo câu số 7 thì có một người đàn bà Samari đến để múc nước. It's really hot at noon. Và chúng ta biết là lúc đó cũng nóng đó, nóng rất là nhiều ở cái vùng địa thế ngay ở khu Trung Đông đó thì nó rất là nóng. And people draw water in the morning. They don't draw water at noon. No, it's too hot. Thường người ta đi ra giếng để gánh nước hay là múc nước là người ta đi lúc sáng sớm, chứ không có ai đi giữa trưa đồng nắng hết. So that means something. That means this woman wanted to be away from everybody, away from the crowd. Có nghĩa là cái người đàn bà này bà muốn tránh cái đám đông. She is ashamed. Và bà rất là mắc cỡ, ngại ngùng. She's embarrassed. She don't want to associate with the other woman. Bà không có muốn đi gần những người phụ nữ khác. Because she has stuff. She has some issues that she just don't like people talking about her. Bởi vì bà có những cái quá khứ mà bà không muốn người ta nói về bà cũng không gặp người khác, cũng không muốn nghe người ta nói xấu về mình. Yeah, so for many of you might know the story, I'll go a little bit faster. And basically, Jesus asked her for a drink, and she was like, "You're a Jew. Why would you ask me for a drink? We're different." Và Đức Chúa Giêsu đã xin bà cho một miếng nước để ngài uống, và bà đã hỏi Chúa là tại sao lại xin nước từ một người đàn bà Samari. It's like Samaritans are very looked down upon for the Jews back then. Like you don't associate with them. Vào cái thời lúc bấy giờ là chúng ta biết người Do Thái họ rất là khinh dễ và họ không có muốn qua lại với những người Samari này. Yeah, if you see, you know, a Jew associating with a Samaritan, all of a sudden people have they gossip around like, there's something wrong with that person. Và chúng ta thấy là nếu như mà người đàn bà Samari hay là gặp một người Do Thái mà người Do Thái nói chuyện với người Samari thì sẽ có những cái tin đồn là chuyện gì đã xảy ra vân vân. Tại sao người Do Thái lại đi nói chuyện với người Samari? So verse 16, Jesus said to her, "Go, call your husband and come here." Và chúng ta tiếp tục cái đoạn 4 này, chúng ta đi tới cái câu 16 thì Đức Chúa Giêsu lại nói như thế này. Đức Chúa Giêsu phán rằng: hãy đi gọi chồng ngươi rồi trở lại đây. And the woman said to him, I have no husband. Rồi người đàn bà trả lời với Đức Chúa Giêsu rằng: tôi không có chồng. And Jesus said, "You're right in saying you have no husband, for you actually have 5 husbands, and the one you're living in now is not your husband." Và Đức Chúa Giêsu lại phán rằng: ngươi nói rằng tôi không có chồng là phải lắm. So that vì ngươi đã có 5 đời chồng, còn người mà ngươi đang hiện có thì không phải là chồng ngươi. So we find out why she don't want to, talk to other women. That's embarrassing. Bây giờ mình biết là tại sao cái người phụ nữ này tránh tất cả người khác, bởi vì cái đó là cái điều ngại ngùng của bà.
So that's why you think about it. She shows up at noon, no one's around, she's comfortable with just being alone and ashamed of what she did or her history. Cho nên bà phải chờ tới giữa trưa nóng nực, trời rất là gắt gao mới dám đi múc nước ở ngoài giếng. So if you do this part of the story of the Bible, it's interesting. I studied deep into the Bible where this is the fifth, she had 5 husbands, right? How many? 5. Bà này có 5 đời chồng rồi. And and right now she's living with someone? Bây giờ bà đứng ở chung với một người. Okay, so total is how much? 6 người. 6 người. What we see is in the Bible, numbers are very significant. Và mình thấy là trong Kinh Thánh là những cái con số nó rất là đặc biệt. 6 is usually a good number, a bad number. Và nó thường mình thấy là số 6 là trong Kinh Thánh là số tốt hay là số xấu? So, yeah, bad. Số 6 là số xấu. So 6. So think about Jesus, the 7th man. Và Đức Chúa Giêsu gặp bà là người thứ 7. 7 is a holy number. It's a complete number. Và số 7 là chính là một cái số thánh đó. So I just noticed that, you know, when you deep study in the Bible, like 6, and then he's the 7th man that comes into her life. Và Đức Chúa Giêsu đã bước vào đời sống của người phụ nữ này. So that's something to take note. Okay, so after they talk more, I'm just gonna sum it up, and she realized this is the Messiah. Và người đàn bà này nhận ra rằng Đức Chúa Giêsu là đấng cứu thế. And she was very shocked. She's like, "Oh, I'm actually talking with the Messiah." Và bà này đã giật mình và rất là ngạc nhiên là bà được có cơ hội để nói chuyện với đấng cứu rỗi của mình. The one verse that I'm gonna finish up with is verse 28 of this chapter. You will see. Và trong cái câu 28 của đoạn này. So the woman left her water jar and went away into the town. Người đàn bà bèn bỏ cái vò của mình lại và chạy vào trong thành, nói với người tại đó rằng. What did she come to the well for? Bà đi đến cái giếng để làm gì? Anyone? Người đàn bà đi đến cái giếng này để làm gì? Múc nước phải không? You came there with the water jar to get water. Bà ta đi đến với một cái mang theo cái vò nước để múc nước đem về nhà. Mà mình đi, the reason you came there was for water, and you left the reason you came there for. You left without it. Nhưng mà bà đã bỏ lại cái vò đó. Huh. So interesting. She came there for one reason, but she found another purpose, another reason to go. Bà đã tới bởi một cái mục đích là múc nước, nhưng mà bà đã được gặp một cái mục đích thánh và thiên thượng khác. So she came with one purpose, but this is a bigger purpose. This is a better purpose. This is something that's even more than food or water. Và đây là một cái mục đích nó cao cả hơn là cái sự sống của mình, cái thức ăn hàng ngày, thức uống của mình. It's like if I were to, let's say if I go take picture, and let's say if I took picture and I came there, pick photography, and I talk to Jesus, and you know, just forget about the camera. This is more important. Và chẳng hạn như bây giờ tôi muốn đi chụp hình công việc của tôi, nhưng mà khi tôi đến tôi gặp Đức Chúa Giêsu thì tôi quên lửng cái việc chụp hình của tôi, bởi vì Chúa quan trọng hơn. Amen. Okay, so that's the first story. Second story, Luke 24. Xin chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 24. Luke 24. Luca đoạn 24. Okay, we go to verse 13. This is fun. Okay, this is the second story where somebody left something behind. Luca đoạn 24. Và cũng Câu có 17. người quên đồ. Câu 13. 13. So this is a story, you have to paint the picture. After Jesus died, it's a Sunday. Và Đức Chúa Giêsu lúc mà Ngài chết, và đây là sau khi Ngài chết bước vào ngày Chủ nhật. It's sad. So these two people were walking, they're just talking about the good days that Jesus was with them. Và hai môn đồ của Chúa đang bước trên đường đi về nhà của họ và đang bàn luận về việc của Đức Chúa Giêsu và những ngày mà Ngài còn sống trên đất này, họ đã hạnh phúc như thế nào. So it says on verse 13, that very day two of them were walking into the village named Emmaus. It's about 7 miles from Jerusalem. Cũng trong ngày ấy,
có 2 môn đồ đi đến làng kia gọi là làng Emmaus, cách thành Jerusalem 60 estada. 7 miles is how long? Nếu đi bộ. Đi bộ 7 mile thì chúng ta đi bộ khoảng bao lâu? Ok, tính lại 1 mile cỡ bao nhiêu phút? 30 phút không? 1 mile thì mình có thể đi bộ khoảng 30 phút. Ok, vậy 30 phút ha. Vậy 2 mile 1 tiếng. 7 mile cỡ bao nhiêu tiếng chứ? 10 cây. Ok, tính Việt Nam 10 cây. Ok, vậy 3 tới 4 tiếng nữa. ok, vậy 4 tiếng nha. 4 Đi tiếng. bộ khoảng 4 tiếng. 4 tiếng lận. Phải không? Cũng mệt đúng không? Very tiring. Okay, so let me have an example. You two, can you come here in the middle? Này là để illustration. So, pretend you're walking. Yeah, okay. So you're sad, right? You know, you're talking about Jesus' days, he passed away. Okay. Bây giờ this chúng is ta the coi hai người này illustration. Okay, so they're walking and và đi bộ. slow, and they're sad, they're talking. Okay. So I just want to show that example. Now, here's the next verse for the illustration. Let me see. Verse 5. While they were talking and discussing together, Jesus drew himself near, went and go with them. So cái câu 15 nói như vậy, đang khi nói và cãi lẽ nhau, chính Đức Chúa Giêsu đến gần cùng Okay, một đi sự- đường với họ. Need you for illustration so people can see. Verse 6. But their eyes were kept from recognizing him. Nhưng mắt hai người ấy bị che khuất, không nhìn biết Ngài được. So they're walking and he's like, hey, what's going on? Và họ đang đi bộ thì Chúa tới và nói với họ là chuyện gì vậy? Mà hai người này không có nhận. Hai người này nhìn không có ra Đức Chúa Giêsu lúc bây giờ. You recognize him? No. Nghĩa là stranger. But he hỏi, why are you sad? You ask him. Why are you sad? Tại sao các ngươi buồn bã vậy? And they answer, have you not heard about the news? Vậy thì các ngươi có nghe tin gì chưa? Ông có nghe tin gì chưa? Is it about Jesus passing away? Đức Chúa Giêsu đã chết rồi. And then they walk together. And then Và họ you're tiếp done. tục đi và Chúa cũng đi cùng So, họ. two people walking, they don't recognize that's Jesus. Well, Wow. they can't. Jesus did that on purpose. Và hai người đi cùng với đường với nhau và Chúa đi cùng, nhưng mà họ không nhận ra Chúa. So they walked for how long? Và họ đã đi bộ bao lâu? 4 tiếng phải không? 4 tiếng. 4 tiếng, 7 miles. And they don't recognize him. So, Không nhận ra là sư phụ của mình đang đi bên cạnh mình. and during the walk, I could read verse by verse. You can read it for your own, but I'll sum it up today. Và chúng ta sẽ đọc tiếp tới câu số. Okay, let's see. They talk about that, and okay, so verse 28. Và câu số 28. So they draw near to the village to which they were going. Họ đi đến gần làng của họ rồi. Jesus, he acted as if he was going to go further, but they, the two people, urged him to come, stay with us. It's getting dark, and we want to. It's safe. You should stay with us. Và lúc đó thì Đức Chúa Giêsu nói với họ là Ngài muốn đi tiếp tục nữa, nhưng mà họ năn nỉ Chúa hãy dừng lại bởi vì trời tối rồi. So when they invite him to their place, they baked bread. Và khi họ mời Chúa đến nhà của họ thì họ nướng bánh. It's a good quality when a man can cook, huh? Và khi mà một người đàn ông nấu ăn thì có thể là thức ăn rất là ngon. So these two know how to cook. They make bread from scratch. There's no bread from the store, okay? Và họ đã tự mình làm bánh, chứ không phải tự giống như là mình phải đi mua bánh ở Mỹ này, nhưng mà chính tay họ đã làm bánh. Focus on this part. Chúng ta để ý cái câu này. Verse 30. When Jesus sat at the table with them, he took bread, blessed it, and broke it and gave it to them. Đương khi Ngài ngồi ăn cùng hai người thì lấy bánh, Verse- chúc tạ đoạn bẻ ra cho họ. Verse 31. And their eyes were open, Rồi mắt họ mở ra and they recognized him. và họ đã nhìn thấy chính là Đức Chúa Giêsu, thầy của mình. When he broke the bread, they recognized it's Jesus. Why? Khi mà Chúa bẻ bánh thì họ nhận ra cái người đó chính là Đức Chúa Giêsu. Tại sao vậy? They probably spent time with him. Bởi vì họ đã ở cùng Đức Chúa Giêsu và They're- biết they're những cái cử familiar. chỉ của Ngài. They're Đó là familiar những with cái how cử he chỉ does quen it. thuộc. Yes. But really, you guys have to realize, when he broke the bread, what does he use?
Và khi Chúa bẻ bánh, Ngài đã dùng cái gì? And what would be in his hand at that time? Đã dùng tay của Ngài, và tay Ngài lúc đó có cái gì rồi? That's how they Chúa recognize bị him. đóng đinh, và Chúa đã sống lại sau khi cái đóng đinh đó. The whole time they're walking with him, they're like, oh, it's just some guy. But only then they recognize it was him. Và khi mà họ đi bộ với Chúa, họ không nhận ra Chúa, nhưng mà khi Chúa bẻ bánh thì họ nhận ra Ngài. How many times, sometimes we walk, we just walk with something we're not familiar with God until we recognize who he is. Và chúng ta cũng vậy, đôi lúc chúng ta đi mà chúng ta nghĩ là mình biết cái gì đó, nhưng mà thật ra mình không biết, nhưng mà tới khi mình nhận ra là Chúa ở bên cạnh mình. Amen? Amen. Amen. Now, this is what he left behind. Think about it. The story is about what they left behind. So, Và đây là cái câu chuyện là họ đã bỏ lại phía sau của họ như thế nào. okay, so their eyes opened, and he vanished. So Jesus went away. Và sau khi họ nhận ra Chúa thì Chúa lại biến mất. And verse 32, and they said to each other, did not our hearts burn when he was talking to us on the road? Không phải là lòng của chúng ta đang nóng nảy lên khi mà Chúa đương đi đường với mình, nói chuyện với mình cả buổi hay sao? Verse 33, here is what they left behind. They rose up that very hour and returned to Jerusalem. Và trong lúc đó thì họ đã đứng dậy và họ quay ngược trở về Jerusalem. So they walked 4 hours. Họ đã đi bộ từ Jerusalem về cái làng của mình 4 tiếng đồng hồ. They make bread, Họ làm bánh mì ăn, and they still have the energy go back. nhưng mà họ dòng lại Jerusalem. Amen. That's a lot of energy. Và họ có rất là nhiều năng lượng, That's because they're excited about Jesus. Amen. bởi vì họ rất là mừng rỡ khi gặp Đức Chúa Giêsu và Ngài đã sống lại rồi. Amen. Amen. They're tired. They're like, oh, they could complain. They could do all that, but they're excited. Like, forget the bread, forget the food, forget sleeping. Right now it's like nighttime. This is dinner time. This is like 10 giờ. Khoảng 10 giờ khuya, You know, mệt mỏi. rất là mệt mỏi. And cũng lúc đó mà they go back. They walk 4 hours back. Nhưng mà họ đã sẵn sàng trở về Jerusalem để báo tin. So they left that because they found something better, and it motivated them to keep going on. Và họ bỏ lại cái đời sống bình thường của họ đằng sau lưng và quay trở lại, bởi vì Chúa đã làm việc họ trong lòng của họ. The third story, and then we finish. John 21. Và câu chuyện thứ ba là chúng ta thấy là ở trong Giăng. Đoạn 21. So the first one, she left what? Và cái người đàn bà đầu tiên she bỏ cái gì lại? Cái thùng nước của bà. Right. And the second one, they came to eat and they left what? Và hai người thứ nhì thì họ đã trở về nhà ăn tối, rồi họ lại bỏ cái gì lại? I would say they left comfort, yeah? They bỏ lại cái sự bình an của họ, cái sự quen thuộc của họ. They could go to sleep, but they left that. They're like, no. Họ có thể có một cái đời sống rất là bình thường, nhưng mà họ đã bỏ lại đằng sau lưng của họ. I would say they left their sadness. Và họ đã không còn buồn bã nữa. Họ bỏ cái sự buồn bã của họ đằng sau lưng. Okay, so the third one, we finish up John chapter 21. Và cái câu chuyện thứ ba là chúng ta đọc trong sách Giăng đoạn 21. So something besides this, I want to point out, John is, if you read it, they call him the beloved disciple. Và nếu mà chúng ta biết thì Giăng đây chính là một cái người môn đệ mà Đức Chúa Giêsu thương nhất. You know why though? It's super funny. You know because he's the beloved disciple because who wrote it? Chúng ta biết tại sao mà Chúa thương Giăng nhiều nhất hay không? Because John wrote it. He talked about himself. He's like, you know. So we only know that because he wrote it. He wanted to be
Dân đã special. viết lại cái lời này cho nên chúng ta biết là Chúa thương Dân nhất. That's his own writing. He's something you want to know. He's competitive with Peter. Và Dân đã tranh giành với Phi-rơ. There's a lot of times you can see in the Bible that he's very competitive. He always write things about bad things about Peter or make fun of him and make John look good. Và nhiều lúc thì đã nói không tốt về ông Phi-rơ và làm cho tốt về ông Dân để mình Okay, được. so we'll read. We'll notice that. Okay, starting in verse 3, chapter 21, verse 3. Và chúng ta bắt đầu từ đoạn 21 câu số 3 như thế này. Simon Peter said to them, "I'm going fishing," and they said to him, "We will go with you." And they went onto the boat, and they went to the night but caught nothing. Simon Phi-rơ nói rằng, tôi đi đánh cá. Các người kia trả lời rằng, chúng tôi đi với anh. Các người ấy đi xuống thuyền, nhưng trong đêm đó chẳng được chi hết. Verse 4, just as day was breaking, Jesus stood by the shore, and his disciple did not recognize him. Đến sáng thì Đức Chúa Giêsu đứng trên bờ, nhưng môn đồ không biết đó là Đức Chúa Giêsu. Jesus said, "Have you caught any fish?" Và Đức Chúa Giêsu hỏi rằng, các ngươi có bắt được cá nào hay không? And they said, "No." Và họ trả lời rằng không. Jesus said, "Cast the net on the right side of the boat, and you will find some fish." Và Chúa đã bảo họ là hãy liệng cái lưới qua cái phía bên phải của cái mạn thuyền. So they throw it on the side, and they caught some fishes, a lot of them. Và họ đã làm theo lời và họ bắt được khá nhiều cá. And Peter, okay, verse 7, it says, that disciple whom Jesus loved. Who wrote that? Môn đồ mà Đức Chúa Giêsu yêu, bạn nói với Phi-rơ rằng, John wrote that. đó chính là ông Giăng, ông viết cho mình đó. Yeah, he wrote for himself. He said there, and Peter said, "It is the Lord." So when Simon Peter heard that it was the Lord, he put on his outer garment, for he was naked. And see, so I just want to point that out. John's like, Peter was naked, sir. Why did you have to write that? You didn't have to write that. He was naked and he's put on his clothes to swim to with Jesus. So I just want to point that out. See the competitiveness? John's like, oh, by the way, he was naked and then he put on his shorts to swim to Jesus. Và chúng ta thấy rằng khi đó thì khi mà Giăng nói là đây là chính Chúa Giêsu của mình, thì ông Phi-rơ ổng đã cởi quần áo ra, thì ổng bơi vào bờ để gặp Chúa cho lẹ. Và Giăng đã viết về cái sự này trong Kinh Thánh cho mình thấy, thì mình thấy là ông Giăng lúc nào ổng cũng muốn hơn ông Phi-rơ hết. Cái câu đó không cần thiết. Và chúng ta thấy là cái câu này không cần phải viết trong Kinh Thánh. Anyways, so my point is, what did Peter left behind? Và chúng ta thấy là Phi-rơ đã bỏ lại đằng sau cái gì? He went there he said he went to the boat to do what? Và Phi-rơ đã đi ra thuyền để làm việc gì? Catch fish. Để đi câu cá, để đánh bắt cá. And when he saw Jesus, he left that behind. Nhưng mà khi mà thấy Đức Chúa Giêsu thì ông bỏ lại tất cả. That's what he does. That's his profession. And these fish are his possession. Và cái công việc của ông, công việc sống, để kiếm sống của ông là đánh bắt cá, nhưng mà ông đã bỏ lại sau lưng. So we can conclude that all of these stories, people have something they cherish or something that affected them. Và chúng ta thấy là từ 3 câu chuyện này, chúng ta thấy là tất cả mọi người chúng ta đều có những cái gì mà chúng ta rất là thích và chúng ta nắm giữ. But they left it because they found something better. Amen. Nhưng mà họ đã bỏ lại đằng sau lưng của họ bởi vì họ tìm được một cái việc gì đó và một người nào đó tốt hơn. I'm not saying quit your jobs or stop what you're doing. Tôi không có nói là chúng ta phải bỏ đi cái việc làm hiện tại của chúng ta. But our desire to pursue Jesus should be higher than what we're currently chasing. Nhưng mà cái lòng ao ước tìm kiếm Chúa, chúng ta phải cao hơn những cái việc hàng ngày trong đời sống chúng ta. Amen. Amen. We ought to chase him more than what. So, summary, the woman left her past behind, her reputation. She didn't care what people think. What did they think of me? Her reputation. Và cái người đàn bà này đã không còn sợ, người đàn bà Samari không còn ngại mặt mũi của bà nữa. Doesn't matter. I'm going to talk about Jesus. Bà đã mạnh dạn nói về Đức Chúa Giêsu. I don't care what people think. Không cần phải sợ người khác nghĩ về cái quá khứ của mình. I hope you can identify with this woman. If you had some past history, some bad reputation, it does not matter. Và chúng ta cũng vậy, chúng ta có thể làm như vậy cho dù chúng ta có những cái quá khứ mà chúng ta lo sợ người khác biết cũng không có cần thiết. Something you're ashamed of, leave it behind.
Chúng ta có sẽ bỏ lại sau lưng bởi vì chúng ta có Chúa rồi. God will give you strength to leave behind. Và Chúa sẽ lo cho chúng ta tất cả. And if you are like the two men walking the road, they were sad, they had pain. Và chúng ta nếu mà như là hai người trở về làng Emmaus đang buồn bã, God asks us to leave that behind. chúng ta hãy bỏ lại cái nỗi buồn của chúng ta ở đằng sau. Rejoice, He can give you joy, He'll give you happiness, amen. Chúa sẽ ban cho chúng ta sự vui mừng. So stop being pessimistic, sad, because with God He can make you content and fulfilled. Và chúng ta sẽ bỏ đi cái sự bi quan của mình để chúng ta trở nên vui mừng với Chúa. If there's a pain that someone caused you cause, or some turmoil in your relationship and things, God says give it to Him. Và chúng ta có những cái rắc rối trong đời sống, trong cái mối liên hệ hôn nhân vân vân, Chúa sẽ có thể đi với mình. Leave it behind, and if there's something you need to forgive, I pray that you ask God, how can you forgive that person? Và chúng ta có thể bỏ lại sau lưng tất cả và xin Chúa giúp chúng ta có thể tha thứ cho ai đó. Or you can forgive yourself for what you've done wrong. Hay là chúng ta tha thứ cho chính mình. Forgive your past. It's okay. God says He will create you a new person. Và Chúa có thể làm cho chúng ta mới lại. And the last one, like Peter. Và cái câu chuyện cuối cùng như ông Peter. If there's stuff that you're holding on to, your possessions, có những điều mà chúng ta còn đang nắm giữ, your pride, cái sự kiêu ngạo của mình, something you thought was so valuable, những gì mà chúng ta nghĩ là nó có giá trị. God said leave that behind because it's all gonna be gone anyways. Và Chúa nói hãy bỏ lại đằng sau lưng đi, bởi vì trước sau gì nó cũng đi rồi, mình không có giữ được. When Jesus come, I mean, that's the main thing. We want Him. We don't care what we had or title or what we achieve or our degrees. Và khi Chúa trở lại thì tất cả những thứ đó chúng ta không còn cần nữa. Leave it behind, amen. Amen. Nothing wrong with the house, nothing wrong with the car, but God needs to be first, amen. Và chúng ta có quyền có nhà, có cửa, có xe cộ vân vân, nhưng mà chúng ta cần phải đặt Đức Chúa Giêsu, Đức Chúa Trời lên trước hết. So that's my message for this little short thing. It's whatever it is, leave it behind and put God first. Và đó là cái bài chia sẻ ngắn của tôi buổi sáng hôm nay. Chúng ta bỏ lại tất cả đằng sau lưng và Chúa là quan trọng hơn hết.